Có ai ở đây hay mua hàng online mà sợ nhận về sản phẩm không như quảng cáo không? Nếu có thì hãy đến đây cùng chúng mình nhé! Ghé thăm showroom của Dear Nature để được tận mắt nhìn thấy sản phẩm, được dùng thử đồ skincare. Chúng mình đã chuẩn bị sẵn bông tẩy trang, dung dịch tẩy trang, gel rửa mặt, bồn rửa mặt. Khách hàng tha hồ mà xài thử nè! Mọi người cũng có thể thử make up tại đây để tìm ra màu son, màu kem chống nắng phù hợp. Được xem cận chất sản phẩm, ngửi mùi hương, được đắm chìm trong hương thơm của rất nhiều loại tinh dầu. Còn được các bạn nhân viên tận tình tư vấn, hướng dẫn sử dụng nữa. Bạn còn lo lắng khi mua hàng trên mạng nữa không? Hãy đến đây nhé, chúng mình đang đợi bạn nè!